吴昊带领迦南学院学员外出历练，一起时刻，心系吴昊等人安危的萧炎及时赶到，无题华体贤最后的归属仍是悬念。Lúc này, Tiêu Viêm chứng kiến Tiểu Y Tiên bị lão gia hỏa kia công kích, anh ấy liều mình, rất nhanh, ở giữa không trung, lực lượng đã ngưng tụ lại. Nhưng theo đó, những luồng hỏa diễm với màu sắc khác nhau cũng dần hợp lại một điểm. Ở trước ngực Tiêu Viêm, một vũng xoáy đã thành hình. Giờ khắc này, Tiêu Viêm đang không ngừng cố gắng hợp nhất ba loại dị hỏa thành một, thế nhưng năng lượng kia quá cuồng bạo khiến anh ấy rất khó khăn. Thế nhưng, phía bên kia, Điện Ma Lão Quỷ không thèm quan tâm đến Tiêu Viêm, hắn ta vẫn đang công kích Tiểu Y Tiên hết sức quyết liệt. Nhất thời, Tiểu Y Tiên đã rơi hẳn xuống thế thượng phong, thân thể nhỏ bé kia không ngừng bị lão gia hỏa kia trùng kích. Cũng nhờ vậy, Điện Ma Lão Quỷ tạm thời chiếm thế thượng phong. Rảnh rang, hắn ta nhìn về phía xa thì thấy trước người Tiêu Viêm đang có luồng hỏa diễm kỳ dị. Nương theo ánh mắt hắn ta nhìn sang, Tiêu Viêm giờ đây đã lấy ra cốt linh lãnh hỏa màu trắng toát cùng nhau dung hợp lại. Theo bàn tay Tiêu Viêm không ngừng trùng kích vào, cỗ hỏa diễm kia theo sự khống chế của Tiêu Viêm cũng dần nghe lời. Nhất thời, nó liền là một tầng năng lượng mạnh mẽ dao động. Cảm nhận được sự bộc phát này, Điện Ma Lão Quỷ hắn ta quyết định kết thúc cuộc chiến sớm. Nhưng theo đó, hàn khí trong người lão ta tuôn ra càng lúc càng nồng đậm. Sau đó, lão phun ra một khối băng đỏ sẫm. Khi băng tiễn phóng ra, nó như tên bắn phóng về phía Tiểu Y Tiên và xuyên qua cơ thể của nàng khiến nàng bị thương nặng. Thế vậy, lão gia hỏa kia thanh âm vang lên quát: "Chỉ bằng ngươi không ngăn được lão phu đâu, lập tức bỏ đi, lão phu sẽ tha ngươi một mạng." Nghe vậy, Tiểu Y Tiên chẳng thèm đáp lại, nàng cứ thế lao về phía trước cùng tên kia đối chiến. Cũng vì điều này, tên kia công kích càng mạnh hơn. Cứ thế, từng khối bắn vào, Tiểu Y Tiên giờ đây đã thương tích đầy mình. Thế nhưng, nàng vẫn không bỏ cuộc. Lấy thân thể mình ra, nàng vẫn kiên cường che chắn cho Tiêu Viêm để nam nhân kia có thể hoàn thành đóa phần nộ hỏa linh kia. Còn Tiêu Viêm nhìn thấy Tiểu Y Tiên như vậy, anh ấy càng lúc càng gấp rút, sắc mặt cũng trở nên khó coi hơn, năng lượng cũng trở nên cuồng bạo. Và cuối cùng, tam sắc hỏa liên trong tay rốt cuộc cũng hình thành. Ánh mắt hắn lóe lên, ba loại hỏa diễm đã dung hợp thành Phật nộ hỏa liên. Nhất thời, ở giữa không trung, một đóa hỏa liên khổng lồ đã bao trùm lấy toàn bộ cơ thể của Tiêu Viêm, hình thành một đạo ánh sáng giữa đất trời. Tuy nhiên, trong lúc đó, Tiểu Y Tiên bị lão gia hỏa kia đánh trúng, thân thể lại một lần nữa thổ huyết, sắc mặt cũng trở nên tái nhợt. Thế vậy, trong lòng Tiêu Viêm khẽ xuất hiện một ý niệm tàn khốc, lấy hóa sinh hỏa khi trước thu được, anh ấy liền dung nhập nó vào đóa hỏa linh kia. Sau đó, nghiến răng nghiến lợi, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: "Muốn lấy mạng chúng ta sao? Vậy thì dù bỏ mạng, ta cũng phải bắt ngươi đi trước dẫn đường." Nhất thời, khi tiếng quát của Tiêu Viêm vừa dứt, một cỗ năng lượng khủng bố tràn ngập sự hủy diệt đang từ từ sinh ra trong yên lặng. Phía xa kia, Tô Thiên cùng Hàn Phong sau một đòn va chạm cũng liền tách ra, nhìn về phía Tô Thiên trưởng lão, Hàn Phong nói: "Đại trưởng lão Tô Thiên, xem ra ngươi giải yếu đi nhiều rồi. Người cũng không khá hơn chút nào, chính mình đem dị hỏa xuất ra, nhưng bản thân người không ra người, quỷ không ra quỷ, tựa hồ có chút nói quá lời. Nếu như ta đem ngươi đánh bại trước mặt toàn bộ đệ tử nội viện, không biết ngươi sau này còn dám đứng trước mặt bọn họ để mà dạy học nữa không?" Dứt lời, Hàn Phong định hướng về phía Tô Thiên chiến tiếp thì bất chợt một đạo năng lượng quét qua, ngay lập tức ánh mắt hai người liền nhìn về phía xa kia. Nhìn đóa hỏa liên huyết lệ sặc sỡ, màu sắc so với những lần trước nồng đậm hơn rất nhiều, trông vô cùng mỹ lệ. Đóa hỏa liên mỹ lệ đó lại khiến Hàn Phong cùng Tô Thiên dâng lên một cảm giác e ngại và rét lạnh tận đáy lòng. Bọn họ rõ ràng cảm nhận được đóa hỏa liên kia, cho dù là đấu tông cường giả cũng khó đỡ nổi, một sự sợ hãi lại trào dâng. Xung quanh nơi đây, cảm thụ cỗ năng lượng hủy diệt này, sắc mặt của những người ở đây trong chốc lát trở nên trắng bệch. Nhất thời, một đám người thực lực yếu ớt cảm nhận được sự áp bách này cũng phải bỏ chạy tán loạn, không gian cũng dần đổ nát. Còn Tiêu Viêm, ánh mắt thoáng nhìn qua Hàn Phong, sát ý trong mắt anh ấy khẽ dọa cho tên phản đồ kia một trận toát mồ hôi hột. Chậm rãi đem hóa sinh hỏa từ từ dung nhập, Tiêu Viêm đưa tay nâng đóa hỏa liên sặc sỡ linh cao, đôi mắt đen nhánh dừng ở trên người Điện Ma Lão Quỷ. Thế vậy, yết hầu khẽ giật giật, Điện Ma Lão Quỷ há cái miệng khô khốc, thanh âm khàn khàn nói: "Lão phu sẽ rời khỏi nơi này ngay lập tức." Ánh mắt không chút cảm tình nhìn Điện Ma Lão Quỷ, Tiêu Viêm hơi nghiêng đầu quát: "Muộn rồi, nếu đã đến đây thì các ngươi cũng không cần rời đi nữa." Dứt lời, hỏa liên sặc sỡ trong tay Tiêu Viêm tự bay ra, hóa thành một đạo hỏa mang thẳng tắp, bắn mạnh về phía Điện Ma Lão Quỷ. Những nơi hỏa mang đi qua, trong không gian hư vô liền xuất hiện một khe nước vặn vẹo kéo dài. Thời khắc sinh tử, Điện Ma Lão Quỷ không dám tiếp tục chậm trễ, hắn mạnh mẽ hít sâu một hơi, sắc mặt đỏ lên, đấu khí tuôn trào, thanh âm vang lên quát: "Huyết hàng cực đống thiên!" Theo tiếng quát, hàn khí nhanh chóng bành trướng, chỉ ngắn ngủi hóa thành đám mây lạnh màu đen khổng lồ. Trên bầu trời bỗng nhiên xuất hiện từng đạo băng tinh nhỏ bé quỷ dị rơi xuống, nhất thời hắn liền biến nơi đây trở thành một mảng giá lạnh. Thế nhưng hỏa liên đi đến đâu, đám mây lạnh liền bị sức nóng thiêu đốt đến đó, cuối cùng toàn bộ đều bị tan chảy giữa không trung. Một màn chiến đấu kỳ diệu ấy nhất thời làm những người quan khán chung quanh ngạc nhiên không thôi. Thấy vậy, Tô Thiên quát:
nội viện trưởng lão, lui, tất cả đệ tử, cấp tốc nằm xuống, mau. Tiếng hét thất thanh của Tô Thiên bất chợt vang lên làm mọi người tỉnh táo lại. Ngay lập tức, toàn bộ mọi người bỏ chạy tán loạn, nơi đây ngập tràn sự nóng bỏng như ngọn lửa thiêu đốt toàn bộ nơi này. Còn Tô Thiên, ông cũng nhanh chóng đuôi ngược về phía sau. Thấy vậy, Tiểu Y Tiên ôm lấy thân thể trọng thương cũng chạy về phía Tử Nghiêm mà đứng. Lúc này, mọi người vô cùng sợ hãi, nếu như đóa hỏa liên kia phát nổ, nó có thể khiến xung quanh nơi đây trăm dặm bị san bằng trong nháy mắt. Thế nhưng, đúng vào khoảnh khắc đó, ở bên trong nội viện phía sau Tô Thiên cùng Tiểu Y Tiên bất chợt xuất hiện hai thân ảnh hắc bảo như tia chớp lao ra. Chỉ trong tích tắc, hai đạo thân ảnh đã đến cạnh đóa hỏa liên khổng lồ. Nhìn thấy thế, Tiêu Viêm khẽ nói: "Hai vị, hỏa cầu sắp nổ rồi, mau rời khỏi đây ngay." Thế nhưng, khẽ liếc nhìn Tiêu Viêm một cái, hai hắc bảo kia không nói gì, hai tay cũng liền khẽ động, một đạo thủ ấn đã được kết thành. Theo cánh tay hai lão khẽ động, một cỗ năng lượng cũng liền phóng thẳng về phía hỏa liên. Thấy thế, Tiêu Viêm sợ hãi vô cùng. Còn Tô Thiên nhìn hai bóng dáng kia, ông ấy mới thở dài nói: "Mấy lão bất tử này rốt cuộc cũng chịu ra tay." Nghe vậy, mọi người ngạc nhiên hỏi: "Đại trưởng lão, bọn họ là ai?" Nghe vậy, Tô Thiên nhẹ giọng đáp lại nói: "Đó là Già Nam học viện thủ hộ giả." Chỉ một câu nói này thôi, nó liền khiến mọi người kinh hãi vô cùng. Còn Tô Thiên nhìn đóa hỏa linh kia đang dần thu hẹp lại, năng lượng dần thu liễm, ông thở dài nói: "Thật may cho lần này nhờ bọn họ xuất thủ, nếu không chắc cả cái nội viện này sợ rằng sẽ bị hủy mất." Theo ánh mắt mọi người nhìn ra, không gian dao động càng ngày càng kịch liệt, mọi người kinh hãi chứng kiến một cái khe hở không gian xuất hiện. Sau đó, hỏa liên mang theo sức mạnh kinh người kia liền bị hai hắc bảo ném vào trong vết rách kia và biến mất trong không gian vô tận. Làm xong mọi việc, hai đạo thân ảnh mới thở dài nhẹ nhõm, khống chế không gian lực, cho dù bọn họ liên thủ cũng không dễ dàng như tưởng tượng. Trên bầu trời xa xa, Tiêu Viêm nhìn thấy hỏa cầu bị trục xuất cũng thở phào nhẹ nhõm, anh ấy thầm tự nhủ: xem ra ngày sau muốn thi triển hủy diệt hỏa liên cũng phải suy nghĩ thật kỹ. Lắc đầu thở nhẹ, Tiêu Viêm thân hình lên hướng về phía xa kia. Ở bên cạnh, Tô Thiên trưởng lão liền nhắc nhở anh ấy nói: "Theo ta, không được nói lung tung đấy." Dứt lời, ông liền dẫn Tiêu Viêm đi về phía hai hắc bảo lão nhân. Sau đó, thanh âm cung kính nói: "Bách lão, Thiên lão, đa tạ hai vị hôm nay xuất thủ, nếu không e rằng cả cái nội viện này đã không còn nữa." Nghe vậy, hai vị kia nhìn lại thanh âm đáp: "Tô Thiên tiểu tử, làm đại trưởng lão như ngươi thực không tận chức trách, nếu chuyện này xảy ra, người lấy mạng cũng không đủ đền tội." Nghe những lời này, Tiêu Viêm ở phía sau dõng dạc đáp: "Hai vị lão tiên sinh, việc hôm nay tất cả đều do Tiêu Viêm gây ra, nếu muốn trách tội thì hãy để Tiêu Viêm ta chịu, không liên quan đến Tô Thiên đại trưởng lão." Thấy vậy, hai vị kia ngạc nhiên hỏi: "Ngươi là cái tên thiếu niên năm đó trưởng khống Thanh Liên Địa Tâm Hỏa sao? Ta nhớ rõ năm đó, thời điểm thấy ngươi hình như chỉ là một đại đấu sư nhỏ bé, vậy mà mới vài năm ngắn ngủi đã leo đến giai vị này rồi, Già Nam học viện cuối cùng cũng có một đệ tử tốt. Hơn nữa, dị hỏa mà ngươi nắm giữ trong cơ thể tựa hồ không chỉ có một loại. Tiểu tử, ngày sau ra ngoài lịch lãm nên cẩn thận một chút." Đối với hai vị siêu cấp cường giả mà hắn không hề biết tí gì này, Tiêu Viêm không dám chậm trễ, anh ấy liền vội vàng khom người hành lễ. Bất chợt, hai người nhìn về phía Tiểu Y Tiên, sau đó ngạc nhiên nói: "Không tưởng được, nhiều năm như vậy còn có thể gặp một người sở hữu ách nan độc thể." Nói đến đây, mọi người thở dài. Và liệu rằng tiếp theo diễn biến của tập 83/5 đấu phá thương khung sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!